Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời, đẹp trời. Sau khoảng thời gian mà mình canh tác và mình thay đổi, mình nhận ra được rất là nhiều cái điều tốt đẹp nó đang thu hút đến cuộc sống của mình. Mình lúc trước là một huấn luyện viên cá nhân về sức khỏe, về dinh dưỡng, về tập luyện. Rồi sau đó mình chuyển qua làm nông, chuyển qua đi bốc vác phân, rồi chuyển qua làm thanh long, rồi chuyển qua học về nông nghiệp, học về những cái thực phẩm sạch, rồi bắt đầu công việc làm vườn của mình. Từ khi mà mình dấn thân vào mạng xã hội, dấn thân vào những cái nội dung, kiến thức và thông tin mà mình học tập mỗi ngày, thì mình nhận ra được có rất là nhiều ý kiến trái chiều cũng như là thuận chiều về những cái công việc mà mình làm, về những cái nông sản sạch, về thực phẩm, về chất lượng cuộc sống. Chính bản thân mình luôn luôn quan niệm một điều: nếu mà mình có thể không bận tâm về tiền bạc thì mình thích sống một cuộc sống mà mình tự tạo ra những cái thực phẩm mà mình ăn mỗi ngày, tự thu thập kiến thức, tự phát triển những cái kỹ năng, tự cảm nhận cái môi trường xung quanh và làm những điều mà mình thích. Mình nghĩ đó là những cái điều mà rất nhiều người có chung cái suy nghĩ giống như mình. Về quê, sinh sống, khởi nghiệp, làm điều mình thích, có một cái cơ thể khỏe mạnh và được ăn những cái thực phẩm sạch mỗi ngày. Không có gì là dễ dàng đạt được trong cuộc sống này cả. Bạn muốn một cái vật gì đó, bạn muốn một bộ quần áo mới, muốn một chiếc xe, muốn một miếng đất, muốn một căn nhà, thì bạn phải trao đổi một cái giá trị, một số tiền tương đương bằng sức lao động của bạn nè, bằng thời gian của bạn nè, bằng kỹ năng của bạn, bằng những cái việc, những cái vật, những cái đồ mà bạn tạo ra. Ví dụ như chính bản thân mình là mình buôn bán nông sản và mình trồng trọt nông sản, mình tư vấn về thiết kế vườn và làm những cái mô hình nông sản hữu cơ, rồi nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp tuần hoàn, nông nghiệp bán tự nhiên, vườn rừng, hoặc là một số cái mô hình mà nuôi ốc kết hợp với trồng mướp, trồng chuối. Rồi là mình lại tiếp tục thử nghiệm lặp lại cái loại nào nó phù hợp cho những cái mảnh vườn mà mình tư vấn, thì mình tư vấn cho họ cách phát triển và làm một cái cách tự nhiên. Thì giống như những cái việc mà mình làm mỗi ngày, như các bạn thấy là trồng trọt, thử nghiệm, rồi lại lặp lại quá trình đó. Rồi các bạn biết, nhiều bạn nói với mình rằng phải có tiền mới khởi nghiệp. Thật sự chính bản thân mình mình không có đất này là đất thuê các bạn. Rồi mình cũng chẳng có nhiều nguồn lực. Nếu như mà mình có nguồn lực thì lần đầu tiên mà mình trồng trên mảnh đất này nha, là mình làm vàng bài bản hết rồi. Chứ mình không phải những cái nội dung trước các bạn thấy là mình trồng chuối nè, mình trồng một cái cây, mình kiếm những cái cây gỗ tạp mình cắm xuống, rồi mình kiếm những cái cây che cháy mình cắm xuống, rồi sau đó mình cắm những cái cây bạch đàn, rồi mình cắm cây mì, rồi tiếp tục đến trụ bê tông. Và cuối cùng như các bạn thấy là bây giờ bắt đầu làm tre nè, dây cước văng nè, dàn trên dàn dưới nè, bài bản. Thì trong cái quá trình đó mình mới học ra được một điều rằng mình muốn làm một việc gì đó, mình muốn xây dựng ước mơ của mình thì mình phải lên một cái kế hoạch cho nó. Sau đó mình tìm kiếm những cái nguồn lực và bắt tay vào làm việc mỗi ngày. Bạn sẽ cải thiện dần nó qua thời gian, đúng không? Bạn không thể cải thiện một điều gì đó mà bạn không có. Nhưng nếu mà bạn bắt đầu làm việc, bắt đầu học tập, bắt đầu ước mơ, bắt đầu áp dụng những việc mà mình học được, những cái mà mình có được vào cái kế hoạch của mình, thì từ từ bạn sẽ cải thiện nó dần qua thời gian. Và sau đó bạn sẽ có nhiều dopamine được bơm lên, bạn sẽ có nhiều cái hormone năng lượng, bạn sẽ cảm thấy cái sự thỏa mãn, bạn sẽ có những cái thành tựu nhỏ qua mỗi ngày, và bạn biết được nó đang hoạt động, cái dự án của mình nó đang tiến tới. Và cái động lực đó nó sẽ giúp bạn duy trì cái công việc của bạn, duy trì những cái đam mê, sở thích, ước mơ của bạn, và giúp cho bạn có làm việc nhiều hơn, nhiều động lực hơn, và tập trung thời gian, kiến thức, năng lượng nhiều vào nó hơn là việc mà bạn cứ ngồi suy nghĩ mãi về nó sẽ không đi tới đâu, nó còn tiêu tốn cái năng lượng tinh thần của bạn hơn nữa, và rất là dễ dàng bỏ cuộc khi mà bạn không thấy được những cái bước tiến nhỏ. Mình luôn luôn biết ơn mỗi ngày về cái sức khỏe của mình, về những cái thực phẩm mà mình ăn, về những cái con người mà mình gặp, về những cái sự giúp đỡ trong cuộc sống, về những cái điều mà mình làm mình cải thiện, rồi mình lại rút ra kinh nghiệm. Có những lần vấp ngã rất là đau,
Có những lần mà bản thân rất là cô độc, có những lần làm việc một mình, có những lần nước mắt luôn các bạn. Khởi nghiệp đó là một cái quá trình gì đó mà không phải một người bình thường có thể làm được. Nhiều người bạn của mình chấp nhận làm công việc từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Và một số bạn thì chấp nhận giống như mình, chấp nhận bỏ điều đó để làm. Dù ai có trả mình 10-20 triệu mỗi tháng thì mình thích một cái công việc mà mình tự tạo ra hơn. Sau khi mà mình nhận ra được mình không thích sống một cái cuộc sống mà bị áp đặt quá nhiều vào cái tư duy, sự sáng tạo và kiến thức của mình thích một cuộc sống mà mình tự tạo ra. Có thể là mỗi tháng mình kiếm có 1 triệu, 2 triệu cũng được. Làm sao để sống được hả các bạn? Thì các bạn làm việc ban đêm nữa. Ban ngày các bạn làm việc giống như mình đó, làm đầu tiên là 7 ngày đúng không? Các bạn làm việc 6 ngày cho người ta, 1 ngày cho bản thân các bạn. Rồi sau đó các bạn chuyển dần từ qua 5 ngày, 2 ngày làm việc cho các bạn, 3 ngày, 4 ngày làm việc cho các bạn. Và từ từ khi mà cái thu nhập mà thụ động á, cái thu nhập mà từ công việc ước mơ của các bạn á, nó đủ để nuôi sống các bạn, nó đủ để tạo ra cái nguồn dòng tiền mỗi ngày, mỗi tháng, thì các bạn bỏ luôn công việc mà 8 tiếng mỗi ngày đi, tập trung vào phát triển cái ước mơ và cái đam mê, cái kế hoạch của các bạn. Thì từ dần dần mọi chuyện sẽ đi vào đâu vào đó à. Dần dần mọi chuyện sẽ tốt đẹp hơn. Dần dần các bạn sẽ nhận ra thật ra thì để khởi nghiệp một công việc đó nào đó nó cũng đơn giản mà, bắt tay làm việc thôi. Và chuyển dần cái khối lượng, thời gian, kiến thức, những cái gì mà mình học được từ làm việc cho một ai đó qua làm việc cho mình. Chính bản thân mình khi mà đi làm việc cho những ông anh, bà chị, những vị sếp của mình thì mình vẫn luôn tưởng tượng là mình đang ở nơi này, mình học tập kiến thức, mình áp dụng những điều mà mình học được vào cuộc sống của mình để nâng cao cái giá trị của mình hơn. Và khi mà làm việc, mình làm việc hết sức, hết khả năng, hết trí tuệ của mình. Khi mà mình về là mình lại tập trung vào công việc của mình. Mỗi ngày trôi qua mình thấy được rất là nhiều người xung quanh mình á, họ chán nản lắm. Họ làm việc nhưng mà họ lại không yêu thích công việc họ làm, nhưng họ vẫn phải tiếp tục. Mỗi lần tâm sự nói chuyện với nhau á là gì các bạn, nghỉ rồi làm cái gì, rồi bây giờ nghỉ việc ở đây rồi kiếm gì sống, thất nghiệp sao. Thậm chí những người mà đang có công việc luôn còn suy nghĩ như vậy. Mình thấy ủa sao mà bạn tiêu cực vậy? Làm sao mà bạn có thể có những cái suy nghĩ đó trong đầu được? Bạn đừng tưởng tượng là bạn đang làm việc cho một ai đó. Bạn hãy suy nghĩ đó là bạn đang làm việc cho chính bản thân mình. Bạn đang kiếm tiền đúng không? Bạn đang đánh đổi thời gian, giá trị, kiến thức của bạn để lấy tiền. Và cái số tiền đó bạn để đầu tư vào tương lai của bạn, vào cái kế hoạch của bạn, vào những cái dự định sắp tới của bạn. Bạn cứ tưởng tượng vậy. Bạn ở đây, nơi này không phải để làm việc cho sếp bạn, mà làm việc cho chính bản thân mình. Bạn đang đánh đổi một số giá trị để có một số giá trị khác. Là lấy tiền đi, đánh đổi thời gian, công sức, trí tuệ, rồi kiến thức mình học được bao nhiêu năm để lấy tiền đi, rồi mình sử dụng cái số tiền đó để đầu tư vô cái ước mơ của mình. Đó là luôn luôn mình đi làm việc á, dù công việc nó khó khăn đến cỡ nào mình cũng luôn luôn mình suy nghĩ đó là mình đang làm việc cho chính bản thân mình. Mình đang đánh đổi giá trị hiện tại của mình để nâng cấp cái kỹ năng của mình, nâng cấp kiến thức, thông tin của mình, nâng cấp tất cả mọi thứ để chuyển qua cái ước mơ của mình. Hôm nay mình sẽ tiếp tục làm vàng khu vực này các bạn. Có cái gì làm cái đó thôi, mà mình làm mình cải thiện và mình tiếp tục làm, mình càng giỏi mình càng làm, mình càng giỏi mình càng làm, mình càng cải thiện. Đó là tất cả những gì mà mình muốn nói và chia sẻ với những mấy bạn mà hay nhắn tin với mình là bảo cho một số lời tư vấn và lời khuyên để bắt đầu khởi nghiệp. Thì các bạn, có nhiều bạn cũng tiêu cực, có nhiều bạn cũng tích cực. Có nhiều bạn bảo trồng cho gà cho vịt ăn chứ khởi nghiệp gì. Có nhiều bảo điêu làm cái này sao kiếm được 5-10 triệu mỗi tháng. Thật sự thì mướp bây giờ hiện tại giá 7.000 thì cắt một ngày cắt 70 kg thì các bạn cứ nhân lên đi, ngày nào cũng cắt. Và hiện tại thì cái mô hình này lúc mình trồng có 80 gốc các bạn, 80 gốc mà mỗi ngày thu hoạch như vậy. Hiện tại mình đã nhân lên khoảng 300-400 gốc rồi. Ở những cái khu vực mà mình quay cho các bạn xem á, khu vực trước á là mình đã mở rộng ra hết rồi. Có một số em thì cũng muốn học về nông nghiệp hữu cơ, về cái cách gieo trồng tự nhiên. Các bạn nên lưu ý một điều nè, cha ông chúng ta hồi xưa không có thuốc đâu. Phân thì có nha, sử dụng phân chuồng, phân heo, phân gà, phân vịt, ủ, rồi một số loại mùng hữu cơ bằng xác bã thực vật. Những cái nông sản thời đó làm ra, các bạn thấy nó có sạch không? Nó có tốt cho sức khỏe không? Có năng suất chất lượng không? Thật ra bây giờ bạn bị cái tư tưởng về hóa học, phải bỏ nhiều thuốc vô nó mới sinh trưởng, phải bỏ nhiều phân vô nó mới tốt, bị ảnh hưởng quá nhiều.
Thật sự thì các bạn nên chú trọng vào chất lượng sản phẩm mà các bạn làm ra hơn là cái số lượng. Cái số lượng nó sẽ được tăng dần theo thời gian nếu mà bạn canh tác đúng quy trình, đúng cách về hữu cơ, đúng không? Còn bạn chú trọng về chất lượng nè, bạn chú trọng về chất lượng, cái cách bạn canh tác nè, sức khỏe của bạn nè. Bạn có tưởng tượng một điều á, bạn làm ra cái thực phẩm mà bạn còn không dám ăn trực tiếp nó thì làm sao mà bạn bán nó ra thị trường để lấy lợi nhuận? Có thể là mình nói thì nó hơi thực tế một tí, nó hơi bị đâm sâu vào những anh chị mà làm phân thuốc quá nhiều, nhưng mà mình vẫn muốn có một cái gì đó mình chia sẻ là khi mà canh tác bên mảng nông nghiệp á, bạn trao đi giá trị rất là nhiều, và những cái mà bạn sử dụng thuốc độc hại, bạn xịt quá nhiều, bạn lạm dụng quá nhiều vào cái sản phẩm đó đưa ra người tiêu dùng, những cái đó sau này một thời gian nữa nó sẽ làm cho sức khỏe của người sử dụng, sức khỏe của người sử dụng á bị bệnh vì những cái mà bạn cung cấp ra. Cái luật nhân quả nó quy định một điều rất là hay nè, những cái mà bạn cho đi tốt á rồi nó sẽ nhân lên rất là nhiều, nó quay lại với bạn. Còn những cái mà bạn cho đi xấu, ảnh hưởng đến người khác, một lúc nào đó nó sẽ quay lại với bạn với số lượng gấp 3, gấp 4 lần. Mình luôn luôn quan niệm cái điều đó, nên những cái thực phẩm mà mình trồng á, mình cung cấp số lượng lớn đến thị trường nhưng nó phải ngon, phải sạch, phải rẻ. Và bạn cứ thử tượng á, bạn nuôi 2 con ốc bươu đen trong nhà đi, bạn bắt bạn lên những cái trại giống, hoặc là bạn có thể liên hệ ở những cái nơi mà người ta nuôi ốc bươu đen á, bạn bỏ một cái thùng xốp nhỏ, bạn bỏ vào những cái cây thủy sinh, bèo, lục bình, rau nhút, rau muống cũng được, rồi một số loại rong biển cũng được nha. Bạn nuôi như cá cảnh, bạn bỏ vô đó 2 con đến 4 con ốc bươu đen. Những cái thực phẩm mà bạn mua ở ngoài chợ về á, bạn bỏ vô, nó ăn mà ngày mai nó chết là bạn biết cái đó thuốc nó quá cái liều rồi, gọi là cái tồn dư á, cái tồn dư lượng thuốc bảo vệ thực vật á, nó quá khả năng thì con ốc bươu nó sẽ chết. Mà bạn bỏ vô cái thực phẩm nào mà con ốc bươu nó ăn mà nó tốt á, nó sinh trưởng bình thường á, là những cái thực phẩm đó là thực phẩm hữu cơ nha các bạn. Phân biệt rất là đơn giản thì giữa canh tác hữu cơ theo hướng bán nông nghiệp tự nhiên và canh tác độc canh nhiều về phân thuốc hóa học. Đó là bài toán về thời gian cách ly. Ví dụ như trên cái bao bì, cái nhãn sản phẩm đó nó ghi là cách ly từ 7 đến 14 ngày thì bạn phải cách ly ít nhất là 20 ngày đó. Nhưng mà khi mà các bạn thấy á, các bạn càng xịt vô, các bạn càng xịt vô thì nó tăng trưởng nhanh, nó rút ngắn cái thời gian thu hoạch, thì càng kích thích cái này mau có lợi nhuận, cái này mau lợi nhuận là xịt vô thì nó tốt thời gian ban đầu, nhưng mà nó sẽ hại đất. Hại đất là sao? Nó sẽ tồn dư, tại cái cây nó đâu có hấp thụ hết đâu, thì nó sẽ tồn dư một số lượng trong đất, và khi những cái thực phẩm, những cái cây mà sinh trưởng trong đó nó sẽ hút lên và tồn dư trong quả, trong lá, trong thân. Đó là những cái điều rất là đơn giản về nông nghiệp. Nếu mà bạn càng học bạn sẽ càng giỏi, bạn càng học bạn càng tìm hiểu, bạn sẽ thấy được những cái kiến thức nó rất là hay, nhưng mà bạn cũng thấy được những cái sự đáng sợ do lạm dụng thuốc tăng trưởng, thuốc kích thích, lạm dụng phân hóa học. Những điều gì mà bạn lạm dụng quá nó không tốt, đúng không? Bạn ăn nhiều tôm ghẹ quá thì bạn sẽ dư lượng canxi trong đó, thì dễ bị gai cột sống, đúng không? Bạn ăn nhiều thịt hay là lượng đạm quá thì bạn cũng dễ dư thừa cái lượng mỡ trong cơ thể mình. Thì cái gì nhiều quá không có tốt, ít thôi, vừa đủ hoặc là thiếu. Ví dụ cơ thể của bạn đi, bạn ăn 70% vừa đủ, đừng ăn no quá bạn bắt cái bộ nội tạng của bạn, cái hệ thống trong cơ thể mình á làm việc quá sức thì nó không tốt. Bạn có thích sống giữa thiên nhiên không? Bạn có thích làm những cái điều mà bạn yêu thích mỗi ngày? Bạn có muốn được thức dậy ở một nơi có không khí trong lành nè, một nơi có thể duy trì cuộc sống của các bạn, một nơi có thể giúp cho cái cơ thể của các bạn nó bình yên, một nơi mà từ đó bạn tạo ra giá trị cho tất cả mọi người, thì đó là cái hướng đi của mình về cái ngách nông sản hữu cơ mà mình hiện tại đang thực hiện, nghiên cứu, học tập và phát triển mỗi ngày. Các bạn đừng quá lo lắng khi mà các bạn khởi nghiệp. Thật sự các bạn có thể nói là khởi nghiệp một cái công ty to, tôi có 50 triệu, 70 triệu, 100 triệu tôi khởi nghiệp. Nhưng mà đối với chính bản thân mình á, mình có những cái dự án nhỏ cá nhân khởi nghiệp
lúc trước á cũng khoảng 5-7 cái dự án gì đó, có thành công có thất bại có nhỏ có to có cái là mình bắt đầu từ 2 triệu 3 triệu. Mình mua một ít trứng vịt lộn ra, mình ngồi ở ngoài chợ, rồi mình set up một cái phòng nhỏ nhỏ về bán cây kiểng, rồi buôn bán phân rơm, rồi làm về những cái cây hữu cơ xương rồng á các bạn, rồi thực phẩm nè, mua đi bán lại. Thì qua những cái quá trình mà mình học tập phát triển và mình khởi nghiệp, thất bại ở chề, mình quay lại với chính bản thân mình. Mỗi lần thất bại là đi làm mướn trả nợ, mỗi lần thất bại lại là đi làm mướn trả nợ. Và làm không phải như kiểu mà các bạn làm yếu đuối đâu nha. 5 giờ rưỡi sáng là bắt đầu là mình đã hoàn thành một công việc rồi. Thì ở những cái chợ nông sản á các bạn, là khuôn vác á, là từ 2 giờ người ta đã bắt đầu, là mình khuôn vác tới 5 rưỡi là mình xong một công việc, kiếm 2 xị cái đã. Sau đó là mình làm việc một ngày kiếm 300 ngàn. Làm gì các bạn biết, ở nông thôn nhiều việc làm lắm. Nếu bạn có sức khỏe, đi vác phân, vác lúa nè, đi bóc phân nè, rồi đi cắt cỏ nè, đi phun xịt thuốc rất là nhiều việc. Rồi từ 7 giờ đến 10 giờ các bạn làm gì? Đi làm bảo vệ coi kho, rồi đi bốc vác ban đêm, rất là nhiều việc luôn. Các bạn nếu mà đã quyết tâm làm á, công việc rất là nhiều. Nếu các bạn đủ sức khỏe và các bạn đừng có áp đặt vào một cái công việc mà nó phải như thế này, nó như thế này, sếp giao cho nhiêu này làm nhiêu đây thôi, sếp giao nhiêu đây làm nhiêu đây thôi. Các bạn phải làm hơn thì người ta mới thấy cái giá trị của bạn nằm ở đó, bạn hiểu không? Thay vì chọn bạn với người khác thì họ chọn bạn. Tại sao họ chọn bạn? Tại sao sếp bạn chọn bạn? Vì bạn mang lại giá trị nhiều hơn cùng một mức lương, đúng không? Mà mình làm gấp rưỡi thằng kia thì tất nhiên á là mình sẽ được tuyển dụng. Thằng kia có thể bị sa thải nhưng mà mình không bị sa thải. Vì sao? Vì sếp thấy được thằng này nó làm việc gấp rưỡi lận. Bây giờ thay vì mướn hai thằng thì bây giờ đuổi thằng kia đi, cho thằng này nó làm gấp rưỡi cũng được, đúng không? Mình trả lương gấp hơn nữa. Cái đó có thể là nhiều bạn suy nghĩ tiêu cực, là bảo là bị bóc lột, không xứng đáng. Thật sự bạn có cái gì để xứng đáng trong cuộc đời này? Có cái giá trị gì để xứng đáng đâu. Nếu mà bạn chơi cuộc chơi của người khác thì mãi mãi bạn sẽ bị bóc lột về cả trí tuệ, tinh thần, sức lao động, sức khỏe, thời gian của bạn. Nhưng nếu bạn tạo ra cuộc chơi của mình thì sao? Ở đây mình đang muốn nhấn mạnh vào vấn đề là bạn hãy xem đó là nơi để bạn rèn luyện những kỹ năng, rèn luyện về sức khỏe, rèn luyện về cái lượng thông tin, kiến thức mà bạn học được áp dụng vào cuộc sống, rèn luyện về tinh thần của bạn, về sức chịu đựng của bạn. Rồi sau đó đem hết tất cả những nguồn lực, gọi là tiền đi, về để đầu tư cho cái kế hoạch của bạn, đầu tư cho ước mơ của bạn, đầu tư cho sự sáng tạo của bạn. Đầu tư để làm gì? Để phục vụ được nhiều người hơn. Thay vì phục vụ cho ông chủ của bạn, đúng không? Bạn phục vụ cho tất cả mọi người. Giống như mình hiện tại nè, một ngày mình cắt 70 kg đi thì mình phục vụ 50 đến 60 người, đúng không? Nhưng mà nếu mình nhân rộng cái mô hình của mình ra, mình phục vụ 100 người, 200 người, 300 người, 400 người, thậm chí 1000 người một ngày đi, với cái diện tích khoảng 8.000 m², mình có thể tự tin cái lượng nông sản của mình trồng theo phương pháp hữu cơ, phục vụ 1000 người mỗi ngày thì sao? Và nếu như mình không đủ cái lượng mà phục vụ 1000 người mỗi ngày thì mình đi làm thêm, mình kiếm tiền ở ngoài các bạn. Có gì đâu phải sợ, đúng không? Khởi nghiệp mà. Khởi rồi mới nghiệp. Khởi là sao? Là bắt đầu xây dựng nó. Nghiệp là sao? Là những việc mà bạn làm mỗi ngày hướng tới mục tiêu, kế hoạch mà bạn định ra sẵn. Đúng ngày giờ đó tôi phải đến điểm đó. Còn nếu không đến được điểm đó, buộc tôi phải trên đường gần tới điểm đó, chứ không thể nào mà bỏ cuộc được các bạn. Mình bỏ cuộc ở nhiều lĩnh vực rồi, mình bỏ cuộc ở những cái dự án cá nhân sắp xếp lúc trước của mình rồi. Lần này mình quyết tâm tới cùng, không bỏ cuộc nữa. Vì mình tìm ra được cái hướng đi của mình rồi, mình tìm ra được những cái niềm đam mê, yêu thích của mình rồi các bạn. Mình tìm ra được cái giá trị của mình và mục đích mà mình đến đây, đến cái trái đất này để trải nghiệm rồi. Nên mình sẽ quyết định đi tới cùng. Và mình chúc cho tất cả các bạn có ước mơ, có đam mê, có động lực, có nhiệt huyết. Với những bạn mà chưa tìm ra được điều đó, luôn kiên trì, kiên định ở mục tiêu của mình với cái cảm giác của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo. Mà nếu mà thích nhớ share nha, share và like cho mình, không có gì hết. Kiếm động lực, kiếm niềm tin và biết được những cái người đó, những cái người mà share like cho mình đó là những người cùng chung chí hướng với mình, và sẽ có sự cái kết nối gì đó. Chúc cho các bạn luôn
vui vẻ, luôn luôn nhiều sức khỏe.